Thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 nguyên nhân và cách chữa trị. Thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 chính là bệnh lý xương khớp khá nguy hiểm, gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng tới hoạt động sinh hoạt hàng ngày của bệnh nhân. Để có các biện pháp chữa trị và phòng ngừa tốt nhất, bạn đọc hãy tham khảo những thông tin kiến thức về bệnh dưới đây của Đông y gia truyền Tấn Khang. Thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 là ở vị trí nào? Cột sống cổ là hệ thống đốt sống trải dài từ vị trí C1 tới C7, tính từ phần giáp đầu trở xuống vai gáy. Như vậy, các đốt sống C5, C6, C7 chính là những đốt xương cuối cùng của cột sống cổ, nằm gần với xương vai. Bệnh thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 chính là tình trạng tổn thương tại nhiều vị trí gồm đĩa liên hợp, sụn khớp, dây chằng cùng các màng liên quan. Đặc trưng của bệnh lý này đó là sụn khớp bị bào mòn và dần hình thành nên các gai xương ở cạnh khớp. Theo đó, thoái hóa sẽ xảy ra nhiều nhất tại vị trí đốt sống cổ C5, C6 và C7 vì đây là nơi chịu nhiều tác động từ trọng lượng của phần đầu. Đốt sống cổ C5, C6, C7 bị thoái hóa có thể kéo theo nhiều biến chứng nguy hiểm, làm ảnh hưởng khá nhiều tới cuộc sống của người bệnh. Trường hợp nhẹ thì bị đau nhức, nặng hơn có thể là teo cơ và nguy hiểm nhất là bại liệt vĩnh viễn. Bệnh không chỉ xảy ra ở người già, đối tượng trẻ tuổi cũng có nguy cơ cao khi bạn làm việc văn phòng ít vận động, thường xuyên ngồi máy tính nhiều hoặc cúi đầu nhiều khi lao động. Các nguyên nhân gây ra thoái hóa ở đốt sống cổ C5, C6, C7. Bệnh thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 có thể xảy ra bởi nhiều nguyên nhân, trong đó các yếu tố phổ biến gồm độ tuổi. Theo quy luật tự nhiên, khi tuổi càng cao thì xương khớp sẽ càng thoái hóa nhiều. Quá trình này diễn ra khá nhanh chóng ở những người lớn tuổi. Hoạt động sai tư thế. Khi bạn có tư thế làm việc hay hoạt động không lành mạnh như gập hoặc xoay cổ nhiều, cúi đầu liên tục, mang vác vật nặng trên vai cùng cổ thường xuyên sẽ gây ra khả năng lớn bị thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7. Cùng với đó, thói quen nằm ngủ gối, đầu quá cao hoặc quá thấp hay ngủ gục trên bàn cũng sẽ khiến bạn có nguy cơ bị bệnh cao hơn. Di truyền từ người thân. Những dị tật tại đốt sống cổ có thể di truyền từ ông bà hoặc cha mẹ sang con. Đây cũng là nguyên nhân gây bệnh không thể tránh khỏi. Bị tai nạn chấn thương. Với những trường hợp bị va chạm mạnh, xảy ra chấn thương cột sống cổ làm cho cấu trúc sụn khớp thay đổi, đĩa đệm bị tổn thương. Nếu không chữa trị kịp thời sẽ khiến cho bạn bị thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7. Chế độ ăn uống chưa phù hợp. Khi cơ thể không được bổ sung đủ dưỡng chất, thiếu hụt canxi, magie cùng các vitamin sẽ gây ảnh hưởng tới sức khỏe xương khớp. Xương nhanh chóng bị bào mòn, thoái hóa và không có khả năng để tự tái tạo phục hồi. Lúc này, người bệnh sẽ dễ bị hóa đốt sống và nhiều bệnh lý về xương khớp khác. Khi đã xác định được chính xác nguyên nhân gây ra thoái hóa tại đốt sống cổ, bệnh nhân sẽ có hướng điều trị phù hợp để bệnh nhanh khỏi hơn. Triệu chứng báo hiệu thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7. Việc nhận biết được sớm các dấu hiệu của bệnh lý sẽ giúp chúng ta không bỏ lỡ thời điểm vàng để đạt được kết quả điều trị tốt nhất. Dưới đây là các biểu hiện bạn cần biết để theo dõi sức khỏe. Bị đau cổ thường xuyên. Ở giai đoạn đầu, bệnh nhân sẽ thường chỉ thấy đau mỏi ở vai gáy. Khi xoa bóp nhẹ sẽ hết đau mỏi, nhưng càng về sau cơn đau sẽ càng tăng thêm. Đau nhức từ cấp tính chuyển sang mãn tính kéo dài. Xuất hiện tình trạng cứng cổ. Cứng cổ sẽ thường gặp nhất vào buổi sáng sớm khi chúng ta vừa thức dậy. Bệnh nhân lúc này có thể mất khả năng cử động cổ trong khoảng 30 phút. Cơ thể nóng lạnh bất thường. Người bệnh khi bị thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 sẽ có những lúc cảm thấy lạnh sống lưng nhưng cũng có lúc thấy nóng ran ở cổ và gáy. Cánh tay tê bì. Khi đốt sống cổ bị thoái hóa, các dây thần kinh, mạch máu đều sẽ bị chèn ép gây ra tê bì cổ và tay. Triệu chứng này cũng khá thường gặp hiện nay. Hạn chế khả năng vận động. Khi bạn có những động tác cúi gập, xoay cổ, ngửa cổ hay ngoái đầu ra đằng sau đều sẽ rất khó khăn. Biểu hiện Hemipter là triệu chứng đa xơ cứng. Cụ thể người bệnh lúc này có cảm giác khó chịu đột ngột giống như bị một luồng điện truyền từ cổ kéo xuống sống lưng, thậm chí cả tay và chân. Bệnh có gây ra biến chứng không? Có thể bạn chưa biết, đốt sống cổ C5, C6, C7 là vị trí có nhiều dây thần kinh cùng với mạch máu chạy qua. Do vậy bệnh sẽ có yếu tố nguy hiểm đối với sức khỏe tổng thể. Những biến chứng chúng ta có nguy cơ gặp phải gồm hẹp đốt sống. Khi bệnh để kéo dài không có cách chữa trị phù hợp, bệnh nhân sẽ bị hẹp đốt sống. Các gai xương cột sống xuất hiện tại đốt sống và khoảng không gian ở tủy sống bị thu hẹp lại. Nếu gặp phải dạng biến chứng này, người bệnh còn có khả năng cao đó là mắc bệnh liên quan tới tủy. Rễ thần kinh bị chèn ép, bệnh nhân sẽ cảm thấy bị tê bì, ngứa rát cánh tay và các cử động ở tay sẽ khó hơn. Bên cạnh đó còn có khả năng rối loạn tiểu tiện. Đây chính là những dấu hiệu cho thấy bạn bị chèn ép rễ thần kinh. Thiếu máu lên não, thoái hóa. Đốt sống cổ C5, C6, C7 có thể dẫn tới chứng chèn ép động mạch. Lúc này quá trình lưu thông máu bị cản trở dẫn tới thiếu máu lên não. Nếu gặp phải tình trạng đó, bệnh nhân thường bị hoa mắt, chóng mặt, đau đầu, ù tai, co giật, vân vân. Bị bại liệt. Khi bệnh tiến triển quá nhanh, ngày càng nghiêm trọng hơn nhưng lại không được chữa trị sẽ làm gia tăng nguy cơ bại liệt. Lúc đầu chỉ là các triệu chứng đau nhức tê liệt hai tay, nhưng sau đó sẽ là toàn thân và dẫn tới liệt hoàn toàn.
Cách chữa trị thoái hóa đốt sống cổ C5 C6 C7 hiệu quả nhất. Khi phát hiện các triệu chứng của bệnh thoái hóa đốt sống cổ C5 C6 C7, người bệnh cần sớm tới bệnh viện để được thăm khám, tư vấn phác đồ chữa trị kịp thời. Dưới đây là những cách điều trị bệnh được áp dụng hiện nay. Chữa trị thoái hóa đốt sống cổ C5 C6 C7 trong Tây y. Với các trường hợp bệnh nhân bị thoái hóa ở mức độ nhẹ, chúng ta sẽ được bác sĩ chỉ định dùng thuốc, chủ yếu là thuốc kháng viêm, giảm đau, giãn cơ để xoa dịu đau nhức, giảm tốt các biểu hiện của bệnh. Thuốc chữa thoái hóa đốt sống cổ bao gồm cả loại có kê đơn và không kê đơn, cụ thể là thuốc làm giảm đau, Tramadol, corticosteroid, opioid, thuốc chống viêm NSAID, thuốc giãn cơ, Epegisone HCl, Cochabi, Mizoca. Một số sản phẩm bổ trợ khác tùy thuộc vào tình trạng của mỗi người sẽ được bác sĩ chỉ định cụ thể. Với các bệnh nhân bị bệnh thoái hóa cột sống cổ nặng, cần áp dụng biện pháp tiêm thuốc. Liều lượng thuốc cũng sẽ dựa vào mức độ tổn thương đốt sống cũng như tình hình sức khỏe của bệnh nhân. Thông thường sẽ là tiêm corticosteroid ngoài màng cứng hoặc ở vị trí đốt sống cổ bị thương. Nếu sau một thời gian áp dụng các cách chữa trị này nhưng không cho hiệu quả tốt như mong đợi, bệnh nhân bị suy giảm khả năng vận động nghiêm trọng, lúc này cần thực hiện phẫu thuật. Những mẹo dân gian cải thiện thoái hóa đốt sống. Cùng với việc sử dụng các loại thuốc tây để chữa thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7, dân gian cũng có một số mẹo cho hiệu quả khá tốt đối với bệnh nhân. Những biện pháp này nhìn chung đều an toàn, không tạo ra áp lực lên gan, dạ dày, thận. Do đó, người bị có thể tham khảo một số mẹo sau. Lá lốt giúp giảm triệu chứng đau nhức, sưng tấy bởi thoái hóa đốt sống gây ra. Cách thực hiện: chuẩn bị 15g lá lốt, 250ml giấm gạo và 10g ngải cứu. Rửa sạch lá lốt và ngải cứu rồi để cho ráo nước, sau đó cho vào nồi luộc bằng nước giấm gạo. Bạn đun sôi nhỏ lửa khoảng 15 phút và cho hỗn hợp ra bát, sử dụng bông thấm nước để xoa bóp lên vùng cổ. Ngải cứu, đây là vị thuốc được ứng dụng trong dân gian từ thời xa xưa, mang tới hiệu quả rất tốt với các bệnh xương khớp nói chung. Cách thực hiện: chuẩn bị khoảng 200g lá ngải cứu và một chút muối trắng. Nhặt và rửa sạch lá ngải để cho ráo nước rồi bỏ vào chảo sao vàng với muối. Cho hỗn hợp này vào khăn vải sạch rồi đắp lên đốt sống C5, C6, C7. Hạt gấc. Y học cổ truyền cũng ghi nhận hạt gấc là vị thuốc có khả năng làm tan huyết ứ, trị chấn thương, chống viêm và giảm đau rất tốt. Cách thực hiện: lấy hạt của 2 quả gấc chín cùng rượu trắng 2 lít 40 độ. Bỏ lớp màng mỏng bên ngoài của hạt gấc và mang hạt đi phơi khô. Sau đó, nướng hạt gấc lên cho cháy xém vỏ rồi hạ thổ hạt cho nguội hết. Tiếp theo giã nhỏ hạt rồi cho vào bình thủy tinh. Ngâm rượu hạt gấc 1 tháng cho tới khi rượu chuyển màu đỏ sẽ mang ra để xoa bóp xương khớp hàng ngày. Ứng dụng vật lý trị liệu. Vật lý trị liệu là cách điều trị hiện nay đang được nhiều bệnh nhân áp dụng để hỗ trợ một cách tối đa cho quá trình điều trị bệnh. Bài tập kéo giãn cổ. Kéo giãn cột, sống cổ giúp làm giảm đau, giãn cơ, giảm áp lực nội đĩa đệm cũng như hỗ trợ nuôi dưỡng các đốt sống bị thoái hóa. Khi thực hiện, các chuyên viên sẽ kéo giãn đốt sống cổ với thiết bị chuyên dụng, tùy thuộc vào tình trạng bệnh mà chuyên viên tiến hành kéo giãn liên tục hoặc ngắt quãng. Khi các cơ co thắt ở cột sống cổ C5, C6, C7 được kéo giãn sẽ tạo ra khoảng không gian thuận lợi để đĩa đệm có thể quay về vị trí cũ. Từ đây, các rễ thần kinh bị chèn ép cũng sẽ được giải phóng. Vận động trị liệu. Bài tập này được bác sĩ khuyến khích bệnh nhân áp dụng vì mang lại nhiều lợi ích, hỗ trợ tốt cho quá trình chữa trị bệnh. Kéo giãn cơ thang. Người bệnh sẽ nghiêng cổ sang bên trái, giữ nguyên trong khoảng 10 giây và lặp lại sang bên phải. Tiếp đó bạn đặt tay trái lên trên đầu nhằm tạo thêm áp lực và kéo đầu về phía vai trái cho tới khi phần cổ bên phải đã được kéo giãn. Bạn giữ trong vòng 10 giây và quay trở về tư thế lúc đầu, lặp lại quá trình thêm một lần nữa. Kéo giãn cổ sau, bạn gập cổ về phía trước sau cho phần cằm hướng về phía trước ngực, giữ nguyên động tác 10 giây và trở về vị trí ban đầu. Xoay cổ. Xoay cổ một vòng từ trái qua bên phải cho tới khi thấy cổ đã được kéo giãn một cách tối đa rồi bạn vòng ngược lại. Đông y điều trị hiệu quả thoái hóa cột sống cổ. Y học cổ truyền quan niệm rằng thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 là bởi thấp nhiệt, phong hàn gây nên. Các yếu tố này làm cho khí huyết bị ngưng trệ, ảnh hưởng lớn tới khả năng vận động xương khớp của bệnh nhân. Đặc biệt với những người lớn tuổi, khả năng để dung nạp các dưỡng chất sẽ kém hơn, dễ khiến cho hệ thống xương khớp không có đủ chất để nuôi dưỡng mật độ xương. Lượng dịch nhầy lúc này bị thiếu và đầu xương bào mòn dẫn tới ma sát vào nhau gây đau nhức. Đông y có các biện pháp chữa trị hiệu quả gồm: sử dụng thuốc. Những vị thuốc quý sẽ được kết hợp hài hòa với nhau để giúp giảm đau, điều trị bệnh tận gốc. Người bệnh cần chủ động tới các phòng khám đông y uy tín để được chỉ dẫn một cách cụ thể. Châm cứu. Dùng kim châm tác động lên các huyệt để gây tê cục bộ, giảm đau, kháng viêm, giúp bệnh nhân rút ngắn thời gian điều trị. Liệu pháp này đồng thời kích thích cơ thể sản sinh thêm endorphin nhằm giảm căng cứng ở cơ. Bấm huyệt. Dùng lực từ ngón tay, bàn tay để tác động lên trên các huyệt liên quan. Kết hợp sử dụng sản phẩm chăm sóc xương khớp để hỗ trợ điều trị thoái hóa đốt sống cổ hiệu quả.
Các vấn đề về xương khớp, đặc biệt là thoái hóa đốt sống cổ luôn gây nên những phiền toái, những cơn đau nhức khó chịu, triền miên. Để khắc phục tình trạng này, hàng triệu người Việt đã ưu tiên lựa chọn giải pháp sử dụng các sản phẩm chăm sóc xương khớp thay vì dùng các loại thuốc tây giảm đau hay các mẹo dân gian. Bởi các dòng sản phẩm này sở hữu nhiều ưu điểm vượt trội, giúp giải quyết các vấn đề từ căn nguyên bên trong, đảm bảo tính an toàn khi sử dụng và phòng ngừa khả năng tái phát. Người tiêu dùng Việt hiện nay có thể tham khảo thuốc đặc trị đau nhức xương khớp Tấn Khang Top, một sản phẩm hiệu quả cao, được đánh giá tốt nhất thị trường. Cách phòng ngừa bệnh thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7. Bệnh thoái hóa đốt sống này sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng làm suy giảm chất lượng cuộc sống của bệnh nhân. Để phòng ngừa tốt nhất, bạn nên tham khảo những biện pháp sau. Sau mỗi ngày làm việc, hãy xoa bóp thư giãn vùng cổ để cảm thấy thoải mái dễ chịu hơn. Hạn chế tối đa việc tác động lớn lên cổ như vác vật nặng, ngồi đọc sách báo hay cúi gập xem TV quá lâu, vặn cổ đột ngột khi thấy mỏi. Khi ngủ không nằm gối quá thấp hoặc quá cao, tránh chỉ nằm ở một bên và bạn cũng không nên nằm sấp. Cần luyện tập thể dục thể thao thường xuyên để sức khỏe xương khớp dẻo dai hơn, linh hoạt hơn. Với người làm việc văn phòng, cần thường xuyên đứng dậy đi lại, xoay cổ vươn vai nhẹ nhàng, lựa chọn ghế ngồi có chiều cao phù hợp với bàn làm việc và máy tính. Có chế độ ăn uống bổ sung dưỡng chất khoa học, tăng cường những thực phẩm có chứa nhiều vitamin, canxi, magie, kẽm, các khoáng chất thiết yếu đối với xương khớp. Hạn chế uống bia rượu, cà phê, sử dụng chất kích thích hay nhóm đồ ăn có chứa nhiều chất bảo quản, đường, muối, v.v. Thoái hóa đốt sống cổ C5, C6, C7 là bệnh lý đã không còn xa lạ, ngày càng có nhiều người mắc và xảy ra các biến chứng khá nặng nề. Do đó, bệnh nhân cần nắm rõ các kiến thức quan trọng về bệnh để có biện pháp chăm sóc sức khỏe phù hợp, điều trị kịp thời để bệnh sớm được đẩy lùi. Cần chú ý luôn tuân thủ theo đúng các chỉ dẫn của bác sĩ chuyên khoa sẽ giúp bạn sớm hồi phục.